Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 6 tháng 12 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 70. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 212. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9417, 5711, 0405. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 0915. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 33677, 81463, 02759, 93356, 64091, 79065, 70166. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 66696, 27905. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 42591. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 39360. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 488382. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 488382.